Hôm nay mukbang của chúng ta là cơm trộn ăn với cá hấp. Tại vì ngày hôm qua nhà mình có đám giỗ đó, cho nên là mình bận quá không có đăng video được. Rồi hôm nay là ăn đồ cù của đám giỗ. Ta nói nhất làm quan gì cho ăn đồ cặn mà. Thì cơm trộn ở Hàn Quốc á là phải có 3 cái món rau cơ bản, đó là ghễ thiên lý nè, là cái trắng trắng này nè, ghễ thiên lý nha, với lại cộng cù sa đi, giống như là cộng dương sĩ gì đó, hình như là cộng dương sĩ, và cái còn lại đó là giá đậu nành. Thì đó là 3 cái món cơ bản trong cái món cơm trộn bibimbap. Cái trong đây là không có giá đậu nành là tại vì ăn hết rồi, xong đám giỗ là chia ra mỗi người một miếng. Năm nay á sao mà tự nhiên có 2 bà cô lại nữa. Như bạn nào có theo dõi những cái video của mình đó thì biết là nhà chồng mình là chỉ còn có thuận có một người là người bác thôi. Nhưng mà năm nay là tự nhiên 2 bà cô đó ở đâu mà mang càng lại nữa đó, cho nên là chia cho mấy bả nữa, rồi cho nên là hết giá đậu nành luôn, không có. Rồi thêm 3 món rau phụ nữa là rau chân vịt màu xanh nè, rồi cộng gì dưới biển trộn với đậu hũ nè, ngon lắm. Đây là bí non bên mình gọi là cái gì, cái bí mà non để xào đó mọi người đó. Thì 3 món chính cộng với lại 4 món phụ, 3 món phụ gì đó, thì tổng cộng cái món cơm trộn là ít nhất cũng phải là 5-6 món, tầm 5-6 món là mới đủ, 5-6-7-8 món gì đó rau trộn. Đó là cơm trộn của Hàn Quốc nha, dành trong những cái dịp mà ăn Tết, Trung Thu hoặc là đám giỗ đó. Rồi đây là dưa leo muối, dưa leo ngâm chua ngọt nước tương ngon lắm, này là mình mua ngoài siêu thị. Đây là kim chi cải bẹ xanh nha, kim chi cải thảo, kim chi hành đó. Ăn cơm trộn nhất định phải có một cái món là canh tàu hũ hải sản. Đây là cái combo không thể thiếu nha mọi người, canh tàu hũ hải sản và cơm trắng chứ không phải là cơm trộn mình ăn màu tím tím như thường ngày nha, tại vì mình ăn bibimbap là mình phải ăn cơm trắng. Canh này á, tàu hũ hải sản này á thì nấu với lại nghêu nè, rồi mực, rồi tôm, tàu hũ, nói chung là mình có hải sản gì mình bỏ vô nhiều càng ngon lắm, ăn rất là ngon và ngọt. Tùy theo người ăn ít ăn nhiều, ví dụ muốn ăn nhiều thì mình bỏ nước nhiều, ít bỏ nước ít để cho cái đừng có khô cơm á. Tiếp theo là mình bỏ cơm trắng cho mình trộn này. Muốn ăn thường là người ta sẽ bới vào cái chén riêng vậy, còn mình muốn ăn như mình bỏ vô, mình ăn toàn bao nhiêu thôi. Và một cái quan trọng không thể thiếu là tương ớt. Giống như là bạn nào muốn ăn cay có màu đỏ thì bỏ ớt, còn muốn ăn bình thường thì mình không bỏ cũng được, không sao hết. Thường là người ta sẽ bỏ. Đây là tương ớt mua ngoài tiệm, đáng ra là phải dùng tương ớt của mẹ chồng làm, nhưng mà do cái này là hồi đợt rồi mình mua đó, còn miếng xíu cái ăn cho nó hết luôn, chứ mình ăn với lại tương ớt nhà làm thì ngon hơn đó. Mình trộn đều lên. Cơm trộn tiếng Hàn là bibimbap, chắc là có nhiều bạn đã biết rồi đúng không, thì ý đó là cơm trộn đó, thì nó đó. Cơm trộn rau, ôi trời ơi, ăn vậy thôi chứ tao nói bên Việt Nam mình đấy ha, mà ngày Tết đó bới tô cơm ra ngoài hè, chan miếng nước thịt kho hột vịt vô, rồi gấp cục thịt, cái trứng vịt, thêm vài miếng dưa kiệu nữa, dưa cải nữa, rồi đó là ngon rồi đó, là ngon hơn cơm trộn của Hàn Quốc nữa. Đơn giản vậy thôi. Bây giờ mình ăn cái này mà lòng mình nhớ tới ngày Tết của Việt Nam. Rồi quên, cái này là cá hấp nè, cá hấp, rồi có nhiều loại cá hấp lắm. Bạn nào muốn biết tất cả những món đồ cúng ngày Tết, Trung Thu, ngày giỗ á, thì xem lại cái video ngày Trung Thu của mình đăng hồi đợt rồi đó, 1 tháng trước đó, Trung Thu đó. Cá hấp rồi đồ chiên nhiều lắm đúng không? Chắc là nhiều bạn đã thấy rồi đúng không? Nhưng mà hôm nay là mình chỉ ăn một khúc cá nhỏ xíu này thôi, không có ăn nhiều. Rồi ăn cho mọi người ơi. Đầu tiên là mời mọi người miếng nha. Dính chưa? Rồi giúp mình ăn nha.
kim chi. Ăn cơm trộn là phải có kim chi mới ngon, biết sao không? Giống như là ông trời đã sắp đặt cho là bên Hàn Quốc là ăn cái món gì phải có kim chi mới ngon hay sao? Nói chung là mình người Việt Nam đây nha, nhưng mà mình ăn ở Hàn Quốc á, ăn món Hàn Quốc mà không có kim chi là ăn không ngon. Biết là sao, nó vô duyên vậy đó, nó ngộ vậy đó. Còn ăn món Việt Nam á thì không có cũng không sao, tại mình Việt Nam mình nó có kim chi đâu, đúng không? Nó giống như là cái duyên phận, cái số trời hay sao. Cái này mọi người, cái này là cá biển bự lắm, cái người ta bắt vô nó bằng sạch, xong cái người ta hấp, người ta ướp muối á, phơi khô ướp muối, ướp vừa ăn không mặn không lạc quá, vừa ăn. Xong rồi chừng nào mà có đám tiệc á thì người ta mua về, bắt đầu người ta đem người ta hấp, người ta cúng, người ta ăn. Rồi khi mình ăn mình có thể bỏ vô lò vi sóng, mình quay lại rồi mình hấp lại cũng được, mình chiên cũng được, nhưng mà ngon nhất là chiên và hấp. Bỏ vô lò vi sóng thì nó không ngon lắm, mà nó sẽ bị khô con cá nếu mà mình quay nhiều quá, nó không ngon. Cá đợt này cái bà chủ tiệm này muối rất là vừa ăn. Hồi đợt rồi á bà muối mặn chát à, cái đợt cũng thu muối mặn chát luôn, ăn nó không ngon nha, hơi mặn. Bây giờ là ngon, cá này chỉ này muối vừa ăn, thấy không? Chắc tại trung thu á bà sợ cá hư á, là trung thu là mùa hè đó, bà sợ cá hư, bà muối nhiều muối sao nó mặn, nó ngon. Hà vô nó la, nó nằm nó gên thi. Ngày nay ngoan lắm, ngủ từ sáng tới chiều luôn, bú no xong ngủ, bú no xong ngủ, tắm rồi ngủ tiếp. Bữa nay không biết ăn trúng cái gì nó ngủ dữ vậy. Chị em nên nhớ điều này nha. Dạo này cà lâm kinh khủng luôn mọi người. Wow, 미치겠다, điên luôn, muốn mất điên luôn á. Chị em nên nhớ nha, bây giờ con Hà Dương nó đang la vậy đó, là không phải là nó la là nó đói hay gì, mà nó la nó kêu người vô á, người đâu lại nó biểu kiểu gì đó, cứ để cho nó la. Ăn xong cơm vô ẩm nó cũng được, không cần phải ẩm, nhào lại ẩm hung đừng các kiểu. Chừng nào mà nó khóc ngặt nghẽo á thì mình mới ẩm, còn gì lâu lâu nó gên là kiểu như bay đâu lại đây ẩm tao coi, là kiểu vậy đó. Nên là mình cứ để cho nó la. Mình ẩm nhiều thì nó sẽ đòi ẩm hoài, mình mệt lắm. Mình nuôi con mình cứ cho nó bú mình quăng đi, chừng nào nó la nhiều, nó đói, nó bệnh, nó đau gì đó thì nó la nhiều á thì mình ẩm. Còn bây giờ là nó kiểu là vậy đó, nó nhõng nhẽo vậy đó, nó gên cho kêu mình nó ẩm gì đó, rồi ẩm á.
làm mukbang mà có con hài vui nó lồng tiếng trong nữa. Trở về. Rồi, ăn xong rồi mọi người ơi. Còn cái miếng nước tương ớt đang chảy nè. Cá thì cũng còn miếng xương với miếng thịt nó dính dính này nè. Cảm ơn mọi người đã xem video nha. Xin chào tạm biệt, và nếu như thấy thích thì nhấn đăng ký ủng hộ mình. Ai đăng ký rồi thì like và comment. Tạm biệt mọi người.